Xin chào mọi người. Thì video này mình sẽ giới thiệu cho mọi người hai cái clip sketch dùng để vẽ ống gió mềm và vẽ than cáp. Rồi thì mình sẽ làm trong video cho mọi người cùng theo dõi. Đầu tiên chúng ta mở sketch lên và load hai clip đó vào bằng cách gọi là AB. Cái này thì chắc mọi người cũng đã rõ rồi, đã nắm được cái cách load này clip rồi. Đấy, chúng ta chọn hai cái clip sketch này, bấm load, rồi close, tắt đi và chúng ta bắt đầu test cái clip vẽ ống gió mềm trước. Thì mình sẽ vẽ trước một cái đoạn thẳng, ví dụ như là đoạn thẳng này, rồi mình sẽ gọi là NM, nghĩa là nói mềm, để vẽ ống gió mềm. Ta nhập đường kính ống, ví dụ như là 50. Đấy, rồi biết chọn đường tanh thì chúng ta sẽ chọn vào cái đường thẳng chúng ta cần vẽ nó mềm. Đây, ví dụ như đường này mình muốn biến nó thành cái phần ống mềm, mình sẽ bấm vào. Đấy, clip nó đang tự động vẽ cho ta, các bạn đợi một chút. Rồi, như vậy là đã xong, ống gió mềm đã được vẽ hoàn tất. Ở đây là điểm kết nối vào ống gió cứng, còn ở đây là chọn vị trí đi xuống kết nối vào những cái miệng gió, miệng hút. Đấy, thì như vậy là mình đã giới thiệu xong cái phần vẽ ống gió mềm. Bây giờ mình chuyển sang hướng dẫn vẽ than cáp trên kinh. Thì cũng như cách nãy chúng ta gõ lệnh than cáp. Đây, nó bảo chúng ta phải nhập đường kính than, thì các bạn nhập đường kính than. Mình cũng không rành về đường lắm, mình cũng không rõ là các đường kính của trên kinh thường là bao nhiêu, mình cứ cho đại là 100. Rồi bước than, nghĩa là khoảng cách giữa các bước than là bao nhiêu. Ví dụ ở đây đang cho là 300, rồi mình cứ giữ nguyên 300. Rồi bây giờ mình sẽ chọn một điểm, bắt đầu vẽ ra. Vẽ xong rồi chúng ta bấm enter. Đây, như là cái than cáp đã được vẽ lên. Giờ mình sẽ test thử, đo thử xem nó có đúng như kích thước đã mình nhập không nhé. Tiên là mình đo cái than cáp được trước, cho mình bắt tắt start lên. Đây là 100. Rồi mình cho cái kích thước nó to lên một chút xíu cho các bạn để theo dõi. Đây là 100. Rồi khoảng cách giữa các bức than chính xác là 300. Rồi, mình sẽ vẽ lại một lần nữa. Than cáp, đường kính than 200, ví dụ vậy. Bức than 500. Rồi mình sẽ vẽ một cái than to hơn, tạt hơn một chút. Enter. Đấy, mình sẽ đo thử. Đây đúng là 200 và bức than chính xác là 500. Rồi bên này mình sẽ vẽ lại thử một lần nữa cho các bạn cùng theo dõi. Ví dụ như mình vẽ một đoạn ống gấp khúc. Rồi mình sử dụng lệnh nói mềm, enter. Đường kính ống cho thành 100, ví dụ vậy. Chọn những cái đường này, đường gấp khúc vẫn vẽ được nhé các bạn. Đấy, các bạn xem, cái vị trí xuất phát của mình sẽ là cái điểm kết thúc cuối cùng, kết nối vào miệng gió. Các bạn lưu ý để vẽ cho chính xác. Đó, như vậy là mình đã giới thiệu cho các bạn xong hai cái clip sketch này, thì cho các bạn tiện sử dụng để vẽ short drawing. Video mình đến đây là kết thúc. Chúc các bạn làm thành công.